Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Tôi là Lý Nguyệt, từng là minh tinh siêu đỉnh lưu, từng là niềm kiêu hãnh của cả gia tộc. Nhưng đến cuối cùng, thứ tôi nhận được lại là một mũi tiêm lạnh ngắt và ánh mắt dịu dàng đầy sát khí của mẹ nuôi. May thay, tôi được sống lại. Lần này, tôi không cần ánh hào quang, tôi muốn công lý. Tôi từng nhường cơ hội nhận nuôi cho em gái. Tôi sẽ để cả thế giới nhìn thấy ai mới là kẻ thật sự đứng trên sân khấu. Em gái tôi mơ ước được trở thành đại minh tinh. Em ấy dành toàn bộ thời gian đi thi để nổi tiếng. Nhưng ở đâu cũng vấp phải thất bại. Còn tôi may mắn được nhà tài phiệt nhận nuôi, nâng đỡ thành lưu lượng siêu siêu đỉnh cấp. Vì thế em gái hận tôi có phần buồn bã, ngày ngày ra bờ hồ ngắm cá chơi. Làm tôi cũng hơi lo. Trở lại ngày được nhận nuôi, em gái tôi cất tiếng hát đầu tiên bài hát mà tôi từng hát. Sau khi được chọn, em ấy mỉm cười nói với tôi: "Lần này để em trở thành minh tinh nhé." Nhưng em ấy không biết đó là khởi đầu cơn ác mộng. Khi người nhà họ Thẩm đến trại trẻ mồ côi, em gái tôi vốn thích trang điểm, hiếm hoi xóa sạch lớp phấn trên mặt, chủ động tiến lên, rõ ràng hát một bài. Là bài hát thiếu nhi em ấy từng chê bai. "Chị ơi, bài này chẳng phải chị Thường Ngân Nga sao?" Một cô gái nhẹ nhàng chạm tay tôi. Tôi mỉm cười nói không sao. Em ấy thích thì cứ để cô ấy hát. Rất nhanh phía trước vang lên giọng nói của vợ chồng nhà họ Thẩm đang trò chuyện với viện trưởng. Bài đó là bài con gái tôi từng thích hát nhất khi còn nhỏ. Con bé từng mơ ước trở thành ca sĩ. Chính là đứa này. Kiểm tra lại sức khỏe. Không có khiếm khuyết gì thì ta sẽ nhận nuôi nó. Tôi biết tâm nguyện của em gái đã thành. Tôi ngẩng đầu lên. Nhìn cô ấy đắc ý bước đến trước mặt tôi. Nói câu chỉ chúng tôi mới hiểu chị gái. Lần này để em trở thành thần tượng siêu cấp rồi. Em ấy vỗ vai tôi. Khóe mắt đuôi mày đều là niềm vui không thể che giấu. Còn chị cứ ở lại trại trẻ mồ côi. Đợi em nhé. Em gái rất nhanh không kìm được thu dọn hành lý. Còn tôi nhìn bóng lưng em ấy. Khẽ mấp máy môi nói thầm cảm ơn nhé. Cảm ơn vì đã giúp tôi tránh khỏi vận mệnh rủi ro kia. Bởi kiếp trước dưới sự đào tạo của nhà họ Thẩm, tôi thực sự trở thành minh tinh rực rỡ. Khắp thành phố, đâu đâu cũng thấy hình ảnh tôi đại diện quảng cáo khắp nơi. Nhưng đến khi chết tôi mới biết họ nhận nuôi tôi là để thay thế thân xác cho cô con gái nằm liệt giường của họ. Con gái họ đã hơn 30 tuổi rồi. Ngày tôi giành được ngôi ảnh hậu, phu nhân nhà họ Thẩm gọi tôi về nhà. "Nguyệt Nguyệt, những năm qua ta đã cho con tất cả những gì tốt nhất. Giờ là lúc con đáp lại ân tình của chúng ta rồi." Cô ấy không cho tôi cơ hội phản kháng. Cho người đưa tôi đến chỗ con gái cô ấy. Tôi trong tuyệt vọng bị tiêm thuốc đến chết. Rồi thấy cảnh tượng. Người đàn bà ấy dùng thân thể của tôi đứng dậy. Từng ấy năm, mỗi đêm tôi đều nhờ người đẩy đến trước giường cô. Tôi thực sự rất thích cơ thể này đấy. Cô ta mang khuôn mặt cười nham hiểm. Giờ thì cơ thể này cuối cùng cũng là của tôi rồi. Nhưng hiện tại em gái tôi vẫn chưa biết gì. Rất nhanh đã thu dọn xong đồ đạc bước ra cửa. Ngồi trong chiếc Rolls Royce phiên bản giới hạn mới nhất hàng trăm tỷ. Qua cửa sổ mỉm cười vẫy tay chào tôi. Giống hệt kiếp trước. Chúng tôi bị lớp bụi mù do xe tạo ra chia cắt. Chỉ khác là khi đó em ấy khóc lóc chạy theo xe rất lâu. Mặt đỏ bừng. Liều mạng mà chạy. Gào lên dữ dội đừng bỏ em lại. Em không muốn sống nghèo khổ nữa. Em cũng muốn sống cuộc đời giàu sang. Nhưng xe nhà họ Thẩm không hề chậm lại. Em ấy cuối cùng vẫn bị viện trưởng dẫn về. Ép buộc kéo về. Kiếp này em ấy cuối cùng cũng đạt được ước nguyện. Tôi chẳng còn lưu luyến gì. Quay người trở lại trại trẻ mồ côi. Kỳ nghỉ hè nhanh chóng trôi qua. Sau khi chia ban tự nhiên và xã hội, tôi vào một lớp mới. Ngày khai giảng học kỳ mới. Vừa bước vào lớp ngồi xuống, bỗng nghe ngoài cửa có tiếng xôn xao trời ơi. Đây là ai vậy? Sao ăn mặc như vậy? Ngay cả đồng phục cũng không mặc. Bạn bớt nói một câu đi. Là thiên kim nhà họ Thẩm mới chuyển đến Thẩm Tiêu Tiêu. Ngôi trường này hầu như là do nhà cô ấy tài trợ. Cô ấy thích mặc sao thì cứ mặc vậy thôi. Tôi vừa ngẩng đầu, đã thấy em gái tôi mặc đầm chăn hồng nhạt toàn thân. Được dàn vệ sĩ vây quanh bước vào lớp. Giờ đây em ấy rõ ràng đã quen với cuộc sống tiểu thư danh giá. Khí chất cả người hoàn toàn khác xưa. Em gái tôi cũng ngay lập tức nhìn thấy tôi. Nhíu mày không vui. Đây là lớp chọn sao? Tiêu chuẩn thấp quá nhỉ? Ai cũng có thể vào được à? Cô ấy quay sang nói với giáo viên chủ nhiệm. Là ba mẹ em tài trợ cho trường. Chưa đủ tiền sao? Sao các người lại tiết kiệm vậy? Trán giáo viên chủ nhiệm đổ đầy mồ hôi lạnh. Lắp bắp không biết nói gì. Tôi và em gái vốn thiên phú đều loại giỏi từ dưới lên. Kiếp trước tôi thi đỗ với điểm xếp chót. Còn em ấy chỉ vào được trường nghề.
Nhưng sau này nhờ nhà họ Thẩm đào tạo và bổ túc như ma quỷ, thành tích của tôi tiến bộ vượt bậc. Năm thi đại học tôi nằm trong top 10 toàn tỉnh. Toán đạt điểm tuyệt đối, trở thành nữ thần tượng toàn năng được công nhận trong giới giải trí. Tiếc là em gái tôi luôn nghĩ danh tiếng của tôi là do nhà họ Thẩm mua cho. Em ấy chưa từng công nhận sự nỗ lực của tôi. Nhìn thấy vẻ khó xử của giáo viên chủ nhiệm, tôi thực sự không nhịn được đứng lên. Dù tôi có xếp chót, cũng là dựa vào thực lực mà đỗ vào. Tôi ngược lại muốn hỏi cô vào đây bằng cách nào. Nhưng lời vừa dứt, giáo viên chủ nhiệm đột nhiên lạnh lùng đẩy kính. Xếp chót à? Thế thì em có mặt mũi gì mà ngồi ở chỗ đó? Mau ra phía sau cho tôi. Tôi nhìn theo ngón tay ấy. Vị trí đó gần thùng rác. Xung quanh toàn rác do bạn học vớt. Phía trước còn là mấy nam sinh cao to. Rõ ràng với vóc dáng của tôi, ngồi đó sẽ không nhìn thấy bảng. Em gái tôi nhướng mày. Những bạn khác cũng bật cười châm chọc. Tôi không còn gì để nói. Cầm cặp đi đến cuối lớp. Tiết đầu tiên là môn toán. Quả nhiên tôi bị mấy bạn phía trước che khuất hoàn toàn. Giáo viên cũng ngầm hiểu tôi là học sinh cá biệt. Câu hỏi nào cũng không gọi tôi. Tôi nhìn sách giáo khoa thấy nội dung còn đơn giản lắm. Tôi dứt khoát lấy áo khoác trùm đầu ngủ luôn. Cứ thế ngủ hết một tiết học. Khi tôi tỉnh dậy thì vừa đúng lúc nghe thầy toán đang kêu gọi cả lớp đăng ký thi toán học sinh giỏi. Có bạn nào muốn tham gia kỳ thi toán quốc gia không? Đây là cơ hội tuyệt vời để mang vinh quang về cho trường. Mọi người hãy tích cực tham gia nhé. Giải nhất quốc gia mấy năm nay đều bị trường bên cạnh giành mất rồi. Hiệu trưởng tức gần chết. Chúng ta không thể để bị thua kém được. Nhưng bất kể thầy có kêu gọi nhiệt tình thế nào, các bạn học sinh vẫn chỉ ngáp ngắn ngáp dài nhìn nhau. Thầy ơi, hay là thầy tự thi luôn đi. Chúng em làm sao dám đấu với mấy cao nhân trường bên. Đúng đấy, đúng đấy. Người ta nghỉ hè trước khi vào cấp 3 đã đi huấn luyện rồi. Đấu với họ chẳng khác gì tự tìm đường chết. Tiết hôm nay em còn chưa hiểu bài mà. Còn thi với cử gì? Khuyên hiệu trưởng nghỉ ngơi sớm bớt nằm mơ giữa ban ngày đi. Thầy giáo bị mấy lời đó chọc tức đến mắt trợn tròn. Thầy để em thử đi ạ. Tôi giơ tay đứng lên. Cả lớp im bặt một giây. Rồi ngay sau đó đồng loạt phá lên cười. Mọi người đều vỗ bàn hét lớn. Đây chẳng phải là đứa đứng chót lớp chúng ta sao? Ăn nhầm thuốc gì rồi à? Dù chúng ta không cần vinh dự, nhưng cũng đâu thể mất mặt thế này. Tôi biết bạn học này có ý tốt, nhưng em đừng có xuất phát vội. Tôi làm như không nghe thấy những lời đó. Kiên định nhìn thầy toán. Xin hãy cho em một cơ hội. Em sẽ mang lại vinh quang cho trường. Thầy toán nhìn tôi định nói lại thôi. Cuối cùng vì không có ai đăng ký, đành miễn cưỡng đồng ý. Giờ thể dục giữa tiết. Tôi vừa trở lại lớp, thì phát hiện bàn ghế của mình không biết bị ai đẩy ngã. Sách vở văng tung tóe khắp nơi. Trên bàn tôi bị ai đó dùng mực đỏ viết hai chữ to. Rác rưởi. Các bạn trong lớp đều đứng quanh xem. Tôi lập tức nhìn thấy em gái tôi đứng giữa đám đông. Khoanh tay nhìn tôi đầy thách thức. Cả chị cũng xứng đại diện cho lớp chúng ta à? Cậu mập ngồi trước tôi quay đầu lại cười nhạo. Tôi còn thấy xấu hổ thay cho chị đấy. Chị đúng là không biết xấu hổ là gì. Giây sau tôi tung một cước đá lật ghế của cậu ta. Cậu mập hét to một tiếng ngã nhào xuống đất. Lập tức trợn mắt tức giận chừng tôi con tiện. Nhưng câu chưa kịp nói xong, tôi đã giơ chân cao đè lên cổ cậu ta. Quật ngã luôn xuống sàn. Kiếp trước tôi đóng không ít phim võ thuật. Để chân thực tôi chưa bao giờ dùng thế thân. Toàn bộ đều tự mình thực hiện. Còn ai không phục? Giờ bước ra đây. Tôi lạnh lùng liếc toàn lớp một vòng. Thách đấu tay đôi ai cũng được. Cả lớp xôn xao hẳn lên. Không ít người phải hít sâu một hơi. Giây lát sau làn sóng trầm trồ nổi lên khắp nơi. Một nữ sinh ánh mắt sáng rỡ nhìn tôi, chị ngầu quá đi mất. Vừa nãy chị làm động tác đó thế nào vậy? Có thể dạy em không? Nhưng em gái tôi lại lạnh lùng hừ một tiếng, khiến cô ấy không dám nói thêm lời nào nữa. Lý Nguyệt, chị tưởng như vậy là có thể che giấu việc mình là đồ vô dụng sao? Em gái tôi từng bước đi về phía tôi, đối mặt với tôi, đôi giày da đen dẫm lên sách vở của tôi. Chị còn chưa biết nhỉ? Kỳ thi toán học sinh giỏi là ngay tháng sau. Để xem đến lúc đó chị làm trò gì. Tôi nhìn cô ấy khẽ cong môi. Tháng sau. Dù là tháng này cũng chẳng sao. Giải nhất chắc chắn là của tôi. Tháng tiếp theo, em gái tôi lôi kéo cả lớp cô lập tôi. Nhưng tôi chẳng để tâm đến kiểu bạo lực lạnh lẽo đó. Tiết kiệm mấy bữa ăn để mua sách bài tập thi. Rảnh là làm ngay. Rất nhanh đến ngày thi toán học sinh giỏi. Vì đây là kỳ thi cấp quốc gia quy mô lớn. Không ít phóng viên địa phương cũng đến. Khi tôi đến nơi, một nữ phóng viên vừa chặn một bạn học của tôi. Xin hỏi bạn là học sinh trường nào? Thành tích thường ngày thế nào?
Kiếp trước tôi từng trải qua vô số cuộc phỏng vấn, nên lần này, tôi gần như theo bản năng bước vào khung hình. Tôi là học sinh trường nhất trung, thành tích bình thường cũng tạm được. Vậy bạn có tự tin với kỳ thi lần này không? Có chứ, điểm đã nắm trong lòng bàn tay. Hy vọng chút nữa màn hình cũng truyền cho tôi chút tự tin. Tôi mỉm cười nói. Khẽ gật đầu với cô ấy xin lỗi. Sắp đến giờ rồi. Tôi vào trước nhé. Tôi chỉ vô tình tham gia buổi phỏng vấn đó. Không ngờ lại khiến bánh răng số phận bắt đầu chuyển động. Một buổi sáng nhanh chóng trôi qua. Tôi bước ra khỏi phòng thi. Thấy nữ phóng viên kia lại đứng bên đối diện. Dòng người thí sinh đông đúc lướt qua. Cô ấy chỉ mỉm cười nhìn tôi bạn học. Chúng ta lại gặp rồi. Cho hỏi bạn thấy đề thi hôm nay thế nào? Tôi nửa đùa nửa thật đáp tôi thấy cũng tạm ổn. Hy vọng kết quả không tát vào mặt tôi. Khóe mắt tôi lướt thấy một chiếc Maybach đậu cạnh cô ấy. Bên trong có người đang nhìn tôi. Hình như còn không nhịn được bật cười. Không hiểu sao, chiếc xe này mang lại cho tôi cảm giác rất quen thuộc. Kết thúc cuộc phỏng vấn, chị phóng viên không kìm được mà cảm thán. Nếu không phải vì em mặc đồng phục, chị sẽ tưởng em là minh tinh trong giới giải trí. Ngoại hình và phong thái của em đều rất tuyệt. Quan trọng nhất là em có một khí chất rất đặc biệt. Trùng hợp hôm đó là thứ Bảy đến thứ Hai tôi quay lại trường. Bạn học bỗng nhiên không còn chế giễu tôi nữa. Hoặc là nói họ không có thời gian để chê cười tôi nữa. Mọi người đều sôi nổi bàn tán trời đất. Các cậu xem hot search chưa? Nghe nói đạo diễn họ Quách trong giới giải trí. Đến trường mình chọn người đấy. Tôi liếc nhìn màn hình điện thoại của Chu Tiểu Béo phía trước. Quả nhiên, có một dòng hot search tên là đạo diễn Quách. Tìm kiếm nữ chính ngôi sao băng. Sau đó còn kèm thêm chữ hot. Phần bình luận. Ai cũng đoán vận may lớn lao sẽ đến với ai. Phim của đạo diễn đó toàn hot cả. Cứu mạng nam chính phim mới của ông ấy lại là nam thần của tôi. Ghen tị chết mất nữ chính rồi. Có người nói đạo diễn Quách từ lâu đã có người trong lòng rồi. Đã đến trường tìm người rồi. Cầu mong một ca đỉnh cấp nhan sắc như anh ấy. Ai mà lọt được vào mắt xanh của anh ấy thế này. Là đạo diễn Quách đấy. Nữ chính học đường nên do một thiếu nữ thực sự đảm nhận. Tôi chợt nghe thấy vài bạn đang bàn tán này. Các cậu nói có phải là Thẩm Tiêu Tiêu không? Cô ấy suốt ngày nói ba mẹ sẽ nâng cô ấy thành ngôi sao. Rất có khả năng đấy. Nhà cô ấy quyền thế lớn mà. Nghe được những lời đó, khóe môi em gái tôi không kìm được mà cong lên. Cô ấy mỉm cười nói. Ba mẹ tôi đúng là từng dẫn tôi đi ăn với chú Quách. Chú ấy nói điều kiện của tôi rất tốt. Có vai diễn sẽ ưu tiên cân nhắc tôi trước. Nếu không phải ba mẹ tôi muốn tôi học hành đàng hoàng, tôi đã chẳng còn ngồi đây nữa. Giới giải trí mới là nơi tôi nên đến. Ngay lúc đó ngoài cửa có một nam sinh thở hổn hển chạy vào. Đôi mắt đỏ lên vì phấn khích. Mang đến tin mới nhất. Đạo diễn Quách dẫn người đến tìm ở khối chúng ta rồi. Đôi mắt cậu ta sáng lấp lánh. Lúc này các lãnh đạo trường đều đang ở văn phòng trưởng bộ môn. Cứu tôi với, khối ta sắp có minh tinh rồi. Cả lớp học lập tức náo động. Đạo diễn Quách, tôi nghĩ một lúc. Vẫn không nhịn được. Chọc cậu bạn ngồi trước hỏi là đạo diễn Quách nào thế. Tiểu Béo bị tôi dọa sợ từ lần trước. Đau lưng mấy ngày liền. Cậu ta bị tôi chọc một cái. Theo phản xạ toàn thân chấn động. Ôm chặt lấy thắt lưng. Chính là đạo diễn Quách chuyên làm phim học đường đó. Cậu ta nhìn tôi đầy kinh hãi. Toàn thân ở trạng thái phòng thủ. Ồ, tôi gật gật đầu rồi lại ngồi xuống. Là đạo diễn Quách này hả? Rất ghét kiểu thiếu gia con nhà giàu như tôi. Từng tuyên bố sẽ không bao giờ hợp tác với tôi. Chắc kiếp này tôi chẳng liên quan gì đến ông ta. Chuông vào lớp vang lên rất nhanh. Mọi người lập tức ngừng ồn. Chuyển sang bàn luận nho nhỏ. Không ít người nghĩ rằng ông ấy đến tìm em gái tôi. Vì nhà cô ấy thế lực lớn lại biết cách ăn mặc. Cũng nhiều lần bày tỏ mong muốn làm minh tinh. Nhưng tôi chợt nghe thấy một nữ sinh nói. Có khi nào là Lý Nguyệt không nhỉ? Trong khối mình cậu ấy đẹp nhất còn gì. Lời đó lọt vào tai em gái tôi. Cô ấy đang tô son trước gương. Nghe xong thì lập tức nổi giận. Cậu bị bệnh à? Cô ấy ném luôn chiếc gương. Trừng mắt nhìn nữ sinh đó nói tôi nói cho cậu biết. Đạo diễn trong giới giải trí chọn người không đơn giản như vậy đâu. Người được chọn đều là có hậu thuẫn. Không hiểu đừng nói bậy. Ngay lúc đó, bên ngoài chợt vang lên tiếng của thầy giám thị đúng vậy. Đạo diễn Quách, học sinh đó đang ở lớp 3. Không ngờ bình thường ít nói như vậy. Lại may mắn được ngài chọn. Cả lớp đồng loạt hít một ngụm khí lạnh. Lớp 3 chẳng phải là lớp chúng ta sao? Giây tiếp theo, giọng một nam sinh bình thản vang lên cảm ơn thầy giám thị. Thầy giáo không cần đi cùng tôi vào đâu. Cho tôi nói chuyện riêng với học sinh một lát. Khi đạo diễn Quách dẫn theo mấy trợ lý bước vào, cả lớp nín thở không dám ho một tiếng. Em gái tôi khẽ cười đắc ý.
chuẩn bị sẵn sàng để được chọn. Cô ấy ưỡn ngực ngẩng cao đầu. Rất sợ đạo diễn không nhìn thấy mình. Thực tế, không mặc đồng phục khiến em gái tôi giữa đám học sinh càng thêm nổi bật. Nhưng đạo diễn Quách vẫn chẳng thèm liếc nhìn em ấy một cái. Ánh mắt chậm chậm lướt qua cả lớp. Chú Quách. Cuối cùng em gái tôi cũng không nhịn được lên tiếng. Cô ấy nhắc nhở tôi ở đây. Đạo diễn khẽ liếc cô một cái. Trong mắt lướt qua một tia nghi hoặc. Nhưng rồi nhanh chóng bỏ qua, lịch sự gật đầu. Em gái tôi chưa kịp phản ứng lại. Cô ấy thật sự không kìm được hỏi chẳng phải ngài đến tìm tôi sao. Cũng ngay lúc đó, ánh mắt đạo diễn Quách dừng lại ở tôi đang ngồi cuối lớp. Bạn học, cuối cùng cũng tìm thấy em rồi. Vẻ mặt ông ấy rõ ràng chuyển từ bình thản sang vui mừng. Tôi xin tự giới thiệu. Tôi là Quách Lan, một đạo diễn. Xin hỏi em có hứng thú đóng phim không? Tôi vẫn còn ngơ ngác. Em gái tôi đứng bật dậy như bị điện giật. Cơ mặt run rẩy dữ dội. Sao lại là cô ấy? Em gái tôi gần như bật thốt không kìm được. Nhưng dù cô ấy có nghi ngờ thế nào cũng vô ích. Đạo diễn nói từ ngày tôi thi toán học sinh giỏi, ông ấy đã chú ý đến tôi từ ngoài phòng thi. Khi đó đúng lúc có phóng viên phỏng vấn tôi. Ông ấy đứng bên cạnh nghe thấy. Cảm thấy tôi rất phù hợp với hình tượng nữ chính phim mới của ông. Tôi bỗng hiểu ra. Thì ra người ngồi trong chiếc Maybach hôm đó chính là ông ấy. Tôi từng nghĩ từ khi không được nhận nuôi, tôi đã hoàn toàn rời xa giới giải trí. Không ngờ chớ trêu thay, tôi lại một lần nữa được lựa chọn. Chỉ là lần này sau lưng tôi không còn nhà họ Thẩm nữa. Những ngày tiếp theo, em gái tôi rõ ràng bị đả kích nặng nề. Không còn để ý đến học hành. Cũng chẳng biết đang làm gì. Mỗi ngày đều có không ít truyền thông kéo đến xin phỏng vấn tôi. Nhưng đều bị bảo vệ trường chặn lại ngoài cổng. Tôi cũng được yên tĩnh. Hôm đó tôi đang đọc sách trong lớp. Bạn học đột nhiên chạy đến nói hiệu trưởng tìm tôi. Tôi đến văn phòng hiệu trưởng. Rất lâu rồi, tôi mới lại nhìn thấy gương mặt giả tạo của phu nhân họ Thẩm. Em là bạn học Lý Nguyệt phải không? Ngồi đi, bà ấy nhìn hiền lành dễ mến. Đang từ tốn thưởng trà. Kiếp trước tôi bị vẻ ngoài đó lừa gạt. Cuối cùng chết thảm trong năm thứ 5 được nhận nuôi. Còn em gái tôi thì ngồi một bên cười lạnh. Ôm lấy tay phu nhân họ Thẩm nũng nịu. Là cô ta cứ thích thể hiện. Giành đóng nữ chính phim mới của chú Quách. Còn bĩu môi nói chúng tôi ai cũng thấy phiền cô ta. Không hiểu cô ta dùng thủ đoạn gì nữa. Ai cũng nghĩ nữ chính đáng ra là tôi. Hiệu trưởng lập tức đập bàn đứng dậy. Lý Nguyệt em làm sao vậy? Là học sinh không lo học hành, lại còn âm thầm làm mấy chuyện rối ren này. Tôi điềm tĩnh nói em không làm gì cả. Là đạo diễn tự chọn em. Nhưng Tiêu Tiêu còn phù hợp hơn em. Phu nhân họ Thẩm lên tiếng cắt ngang lời tôi. Cháu có thể từ chối mà. Tại sao cháu lại phải từ chối? Thứ thuộc về cháu. Tại sao lại phải để người khác cướp đi? Tôi bấu chặt lòng bàn tay, cố gắng kìm nén căm hận trong tim. Con gái bà là người, còn người khác thì không phải sao? Trong mắt bà, người khác chỉ là một món đồ có thể bị tước đoạt bất cứ lúc nào. Chị nói chuyện với mẹ tôi kiểu gì vậy? Chị muốn tạo phản à? Em gái hét lên đứng bật dậy. Phu nhân giơ tay ngăn lại. Bà vẫn hiền từ nhìn tôi. Ánh mắt thậm chí còn nhu hòa hơn mấy phần. Cháu có thể không đồng ý, nhưng chúng tôi có đủ cách khiến cháu phải đồng ý đấy con ạ. Cháu còn quá trẻ. Đời người có rất nhiều ngã rẽ. Tại sao lại cứ phải đi con đường không thuộc về mình? Bà lấy từ trong túi ra một tấm giấy chứng nhận. Giải nhất cuộc thi toán học toàn quốc. Trên đó ghi tên tôi, nhưng bà chỉ cười nhạt. Rồi xé nó làm đôi. Như vứt rác, ném vào thùng rác. Những thứ như thế chỉ khiến cháu thất bại thảm hại hơn trong tương lai. Chiều hôm đó, danh sách giải thưởng cuộc thi toán được công bố. Giải nhất chỉ có một người. Không phải trường bên mà là tôi. Thầy dạy toán vui đến phát cuồng. Cầm danh sách chạy vào lớp. Không ngừng giơ ngón tay cái với tôi ẩn giấu thật sâu nha. Lý Nguyệt giờ là thần tượng của tôi rồi. Bảo sao em không nghe giảng. Hóa ra em chẳng cần nghe bài làm gì. Thiên tài luôn cô độc mà. Những bạn từng chê bai tôi, giờ ai nấy đều lộ rõ vẻ xấu hổ. Thầy toán còn tự bỏ tiền túi, mua cho cả lớp một thùng kem lớn. Khi lớp trưởng và cán sự lớp phát kem, cả lớp ai cũng vui mừng như lễ hội. Chỉ có em gái tôi vẫn ngồi trên ghế trang điểm. Đợi khi trang điểm xong, cô ấy đứng thẳng dậy bước lên bục giảng. Lớp trưởng tưởng cô ấy đến lấy kem, đưa cho cô một cây nói đây, Tiêu Tiêu. Thế nhưng cô ấy vừa nhận lấy liền cố tình buông tay. Kem trắng muốt rơi xuống đất, dính đầy sàn. Cả lớp sững sờ, các cậu đói đến mức thứ gì cũng ăn sao? Em gái lạnh lùng quay sang nhìn tôi. Lý Nguyệt, tôi nói cho chị biết, chị đừng vội mừng. Có những thứ vốn dĩ không thuộc về chị.
Tôi bình thản nhìn em gái. Chỉ thấy hôm nay lớp trang điểm của cô ấy đậm bất thường. Vài ngày sau hôm ấy, chị phóng viên từng phỏng vấn tôi đến trường mời tôi ăn. Chị ấy tự giới thiệu tên là Đinh Nhã. Đã làm báo được 6-7 năm rồi. Chị luôn rất tin tưởng em. Tuy tuổi còn nhỏ, nhưng toát ra khí chất từng trải, điềm tĩnh. Đinh Nhã gắp cho tôi cái đùi gà. Trên cổ tay lộ ra chuỗi Phật châu thanh mảnh. Chúc mừng em đạt giải nhất. Cũng chúc mừng em. Còn trẻ mà đã trở thành nữ chính phim mới của đạo diễn Quách. Tôi nhận lấy tấm lòng chị. Cảm ơn chị. Chỉ có chị là luôn ủng hộ em. Chị mỉm cười nói, chị cũng có tin tốt. Lần này, ngoài thiên tài mỹ nữ như em, chị còn nắm được một tin sắp thành hot search. Đồng nghiệp chị chụp được một thiên kim nhà giàu. Nửa đêm đến gõ cửa phòng đạo diễn Quách để giành vai nữ chính. Thậm chí còn cởi đồ ngoài cửa. Hiện tại, cha mẹ cô ấy đang tìm mọi cách dập scandal. Nhưng chị sẽ không để họ thành công. Nếu loại người đó cũng vào được giới giải trí, thì đúng là loạn thật rồi. Tôi cắn miếng gà, động tác khựng lại. Người đó là ai, có phải? Cô đưa ngón tay đặt lên môi. Cười thần bí nháy mắt với tôi. Bây giờ chưa thể nói. Thứ hai tuần sau em sẽ biết. Tôi không ngờ rằng thứ hai hôm đó lên đầu trang tìm kiếm nóng. Không phải tin về thiên kim nhà giàu như chị nói, mà là nữ phóng viên xinh đẹp lâu năm bị sát hại. Không phải tai nạn hoang dã, mà là trên đường tan làm về đêm. Bị kéo lên một chiếc xe tải màu đen ven đường. Trước khi chết còn bị tra tấn. Cảnh sát nghi ngờ đây là vụ giết người có kế hoạch. Tôi xem đoạn video tin tức. Thấy tay phải thi thể quấn một chuỗi Phật châu. Tôi nhận ra đó là của Đinh Nhã. Tối hôm đó tôi trốn tiết tự học buổi tối rời khỏi trường. May mà vốn tôi chẳng được giáo viên quan tâm. Trong lớp tôi có cũng như không. Vài tiếng sau, tôi bước đi thẫn thờ trong đêm quay lại trường. Vừa đi vừa suy nghĩ chuyện. Khi đến một ngã rẽ, tôi bất ngờ nghe thấy sau lưng vang lên tiếng bước chân dồn dập. Tôi quay đầu lại thì phát hiện đó là em gái tôi. Cô ấy mặc đồ ngủ, tóc tai rối bù vừa chạy vừa ngoái lại liên tục. Chị làm sao thế? Tôi bất ngờ lên tiếng khiến cô ấy giật mình. Lý Nguyệt, em hỏi chị. Kiếp trước ở nhà họ Thẩm chị có từng cảm thấy điều gì bất thường không? Em ấy nắm chặt cổ tay tôi. Móng tay gần như bấm vào da thịt. Tôi cảm nhận được cô ấy sắp khóc đến nơi. Ví dụ như, phu nhân họ Thẩm mỗi đêm đều bắt chị uống một ly sữa. Nói là tốt cho sức khỏe, rồi chị ngủ đến sáng. Nhưng có bao giờ chị tự nhiên không muốn uống nữa không? Nôn ra một ít chẳng hạn. Rồi nửa đêm chị có từng cảm thấy dường như bức tường trong phòng chị chuyển động. Có âm thanh phát ra, tiếng bánh xe lăn chẳng hạn. Em gái tôi đột nhiên run rẩy dữ dội. Lao đến trước mặt tôi. Gần như thì thầm trong tai tôi. Nghiến răng nói chị có từng cảm thấy. Nhà họ Thẩm đang giấu một người. Một người mà chúng ta chưa từng gặp. Và người đó ở rất gần chúng ta. Thậm chí mỗi đêm đều đứng trước giường em. Tôi mấp máy môi. Tôi muốn nói cho em ấy biết sự thật. Nhưng lại lo em ấy quá dễ lộ cảm xúc. Sẽ dẫn đến tai họa. Quả nhiên chị biết điều gì đó. Em gái tôi trừng mắt nhìn tôi. Ánh mắt muốn nổ tung. Chẳng trách chị lại nhường cơ hội được nhận nuôi cho em sao. Chị có phải cố ý hại em không? Tôi chết rồi thì chị cũng đừng mong sống yên. Nhưng còn chưa kịp để tôi nói gì. Một giọng nói vô cùng dịu dàng. Từ phía sau vang lên. Phu nhân họ Thẩm với gương mặt nhân từ. Cùng vài người đàn ông mặc đồ đen đứng đó. Ngay khoảnh khắc đó, em gái tôi như bị nhấn nút tạm dừng. Cô ấy như bị điện giật buông tay tôi ra. Cứng đờ quay đầu lại mẹ. Tối thế này không ở nhà ngủ ngoan. Ra ngoài làm gì vậy? Giọng phu nhân họ Thẩm như nước đường ngọt ngào. Từng bước tiến đến. Khoác áo khoác lên người em gái tôi. Tay đặt lên vai em ấy. Con có biết mẹ lo cho con muốn phát điên không? Ngoan, theo mẹ về nhà. Ban đêm lạnh lắm. Cẩn thận kẻo cảm lạnh. Cứ như một người mẹ lo lắng cho con. Dắt tay em gái tôi. Em gái tôi như con rối bị giật dây. Lặng lẽ theo bà ta đi vào bóng tối. Khi rẽ ở góc hành lang, em gái tôi bỗng quay đầu nhìn tôi. Tôi khó có thể diễn tả ánh mắt ấy. Không cam lòng, hối hận, cuối cùng hóa thành tuyệt vọng. Mấy ngày sau, em gái tôi không quay lại trường. Mọi người cũng quen rồi. Giáo viên trường vì thế lực nhà cô ấy cũng không dám hỏi han. Nhưng tôi càng nghĩ càng thấy bất an. Ngày hôm đó tôi rốt cuộc không nhịn được định báo cảnh sát. Nhưng không ngờ, chiều hôm đó, em gái tôi lại bình an vô sự quay lại trường. Em ấy đổi cặp sách mới. Tóc cũng buộc gọn gàng. Cả người toát lên vẻ lạ lẫm và tò mò với thế giới. Điều khiến tôi kinh ngạc hơn là em gái tôi trước nay luôn khinh thường mọi thứ. Thế mà hôm nay, em ấy lại thỉnh thoảng bật cười một mình.
Đột nhiên như nhận ra tôi đang nhìn. Em ấy quay đầu lại. Bốn mắt nhìn nhau. Em ấy bỗng giơ hai ngón tay, vén tóc bên tai. Chính hành động đó khiến đồng tử tôi co lại. Tôi chợt nhớ tới con gái ruột của phu nhân họ Thẩm, người phụ nữ mặt biến dạng chuyên làm marketing. Kiếp trước sau khi hoán đổi thân thể với tôi, dưới ánh mắt đầy nước của phu nhân và ông Thẩm, cô ta đứng lên. Tôi hấp hối nhìn cô ta. Thấy cô ta bước từng bước cứng nhắc về phía tôi là Thẩm Nguyệt. Thẩm Nguyệt, cô ta lặp lại tên tôi ở kiếp trước. Bất ngờ phá lên cười. Nhìn tôi rồi chậm chậm giơ hai ngón tay, vén tóc bên tai. Động tác đó đời này tôi không thể quên. Tôi nhận ra cô gái trước mặt đã không còn là em gái tôi nữa. Tuy tôi luôn lạnh nhạt với em gái, nhưng khi biết được có lẽ cô ấy đã không còn trên đời, tim tôi vẫn không khỏi nhói đau. Thẩm Tiêu Tiêu trước mặt tôi, dưới sự đào tạo của nhà họ Thẩm, đã hoàn toàn nắm bắt mọi thứ của em gái. Cô ta bắt chước cách gọi của em gái tiến đến trước tôi. Nghe nói buổi họp báo của đạo diễn Quách sắp đến rồi. Ông ấy đã mời chị chưa? Mời rồi, chúc mừng chị nhé. Mấy hôm nữa cũng sẽ phát phần thưởng cuộc thi. Nghe nói giải nhất được trường thưởng 200.000. Tôi biết, thật sự rất tuyệt. Thẩm Tiêu Tiêu nở nụ cười ngây thơ vô tư, đưa tay ra bắt tay chúc mừng tôi. Các bạn xung quanh vốn luôn dõi theo, tưởng Thẩm Tiêu Tiêu lại định kiếm chuyện. Không ngờ cô ta lại phản ứng như vậy. Gì thế này? Không phải Thẩm Tiêu Tiêu ghét Lý Nguyệt lắm sao? Đúng vậy, lần trước đồ Lý Nguyệt rơi, tôi tiện tay nhặt giúp. Thẩm Tiêu Tiêu còn trừng mắt với tôi. Hôm nay cô ta bị sao vậy? Tôi mơ à? Chết thật. Thẩm Tiêu Tiêu quay sang cười hì hì. Các cậu nói gì vậy? Trước kia là lỗi của tôi. Giờ tôi chân thành xin lỗi Lý Nguyệt. Hy vọng chị ấy tha thứ và làm chị em tốt. Tôi nhìn gương mặt phóng to sát trước mặt mình. Rõ ràng quen thuộc, nhưng lại xa lạ vô cùng. Giây lát sau, tôi cũng mỉm cười khoác tay em ấy. Tất nhiên rồi. Tôi biết trước đây em chỉ đùa với tôi thôi. Tôi sao mà giận cô được. Tốt quá rồi. Em ấy ôm chầm lấy tôi. Hôm sau, học sinh lớp bên tìm đến tôi. Vẻ mặt thần bí hỏi. Tiền thưởng cuộc thi toán em nhận được chưa? Sao rồi, em được bao nhiêu? Tôi nhíu mày phát rồi sao? Sao tôi chưa nhận được gì cả? Đừng giả vờ nữa. Nam sinh tiếp lời tôi mới nhận giải 3 mà cũng có rồi. Chị giỏi thế mà còn giấu. Nói đi, bao nhiêu nào? Tiết chính trị, các bạn ra ngoài lấy nước. Thầy giám thị bất ngờ đi đến. Lạnh lùng nói Lý Nguyệt. Lần này thi toán có gian lận. Tuy giấy chứng nhận đã phát, nhưng trường sẽ không dung túng. Tiền thưởng khỏi nghĩ. Hy vọng em tự biết điều. Sau này đừng vì tư lợi mà làm xấu mặt trường nữa. Nói xong ông ấy rời đi. Cậu bạn vừa nói chuyện với tôi sững sờ nhìn tôi. Cái này là thật à? Tôi vốn đã biết nhà họ Thẩm sẽ không để tôi yên, nên chỉ lặng lẽ nhìn cậu ấy. Tôi nói tôi dựa vào thực lực thật sự, cậu tin không? Chỉ có ma mới tin. Người nói là bạn học cùng lớp tôi. Giờ đang giơ cao điện thoại, như phát hiện ra điều gì đó kinh thiên động địa hét lớn. Mọi người mau xem hot search này. Ngôi sao của lớp mình lại hot nữa rồi. Chuyện gian lận thi cũng bị đưa lên mạng rồi. Tôi hơi nheo mắt lại. Ngay sau đó tôi bước lên giật lấy điện thoại của cậu ta. Chỉ thấy trên Weibo có một hot search tên là đạo diễn Quách, nữ chính phim mới Lý Nguyệt gian lận thi cử. Lúc này hot search đó đang không ngừng leo lên. Tôi bấm vào mục quảng trường, phát hiện tư liệu liên quan. Là một cô gái thoạt nhìn rất giống tôi. Trong ảnh, cô gái lén lút vào nhà vệ sinh, vô tình làm rơi một quyển tài liệu luyện thi. Tài khoản marketing đăng tấm ảnh này, nói rằng đây là bài gửi của một thí sinh, vào đúng ngày thi đã gửi cho họ. Vì lý do nào đó, tận đến năm nay mới không nhịn nổi mà đăng lên. Lấy cớ đi vệ sinh để lén xem tài liệu. Giải nhất như vậy có ý nghĩa gì? Có người lập tức moi ra buổi phỏng vấn của tôi hôm đó. Trang phục trong ảnh trùng khớp. Trong phút chốc phần bình luận đầy những lời chửi rủa. Cư dân mạng thi nhau kêu gọi đạo diễn Quách đừng dùng người có phẩm chất tồi tệ như tôi. Nhưng điều khiến tôi bất ngờ là đạo diễn Quách lại phản hồi rất nhanh. Tôi đã gọi điện cho đơn vị tổ chức. Họ nói camera có phần bị mất dữ liệu. Tình hình cụ thể đang điều tra. Chỉ dựa vào một tấm ảnh không rõ mặt mà kết luận là Lý Nguyệt gian lận sao? Thời buổi này bẩn thỉu quá rồi. Hãm hại người khác lại dễ đến vậy ư? Lạ ở chỗ, Weibo này vừa đăng đã leo hot search. Rõ ràng tài khoản của ông ấy không quá nổi. Vậy mà chỉ trong thời gian ngắn đã lên top. Là người từng lăn lộn trong giới giải trí. Tôi lập tức cảm thấy có gì đó không ổn. Quả nhiên, 1 giờ sau khi bài đó được đăng, một tài khoản chuyên tung tin giới giải trí đăng rằng
Phụ nữ tài giỏi thì phải tự mình bảo vệ bản thân trước bàn dân thiên hạ, vậy mọi người mới nể mình được. Tôi nhận ra người này chắc chắn thuộc phe nhà họ Thẩm. Ý đồ vô cùng nham hiểm. Kèm theo hình ảnh là một người đàn ông trưởng thành, nắm tay một nữ sinh mặc đồng phục. Còn được nhiều tài khoản thuộc hệ nhà họ Thẩm chia sẻ. Tài khoản đăng ảnh vu khống tôi gian lận cũng đáp lại. Đây là lý do tôi không dám đăng lúc đó. Ai mà dám đắc tội với đại lão như thế này chứ? Dưới sự sắp đặt đầy mưu mô đó, cư dân mạng hoàn toàn bùng nổ. Không ít người hóng chuyện, thi nhau đổ về quảng trường chửi bới. Trời đất, tôi biết ngay. Người vào giới giải trí chẳng ai bình thường. Tưởng đạo diễn Quách là trong sạch. Ai ngờ ông ta cũng như thế. Lý Nguyệt còn nhỏ tuổi mà đã ghê tởm như vậy. Tẩy chay bộ phim này đi. Nam chính phim mới là anh tôi yêu đó. Không thể để bị dính dáng tới loại người này. Lý Nguyệt đúng là buồn nôn. Còn giả tạo hình tượng thiên tài mỹ nữ. Tôi sắp ói rồi đây này. Bảo sao chị nhà tôi không được chọn. Thì ra là đạo diễn sớm đã có thiên thần trong tim. Này này, cậu làm gì thế? Trả điện thoại lại cho tôi. Nữ sinh cố ý chờ tôi xem xong mới bắt đầu la lối. Tôi phóng một ánh mắt sắc lẻm về phía cô ta, câm miệng. Cô ta bị tôi dọa sợ, không dám hé răng thêm nữa. Lúc này, người luôn ẩn mình trong đám đông, chờ người khác làm chim mồi Thẩm Tiêu Tiêu. Cuối cùng cũng bước ra. Cô ta thở dài. Giả nhân giả nghĩa đặt tay lên vai tôi. Nguyệt Nguyệt, chị tin mấy chuyện này không liên quan đến em. Chị vừa nhận được thư mời từ nhà đầu tư của đạo diễn Quách. Họ hy vọng chị thay thế vị trí của em. Nhưng em yên tâm, chị tất nhiên từ chối rồi. Ngày mai họp báo, chị sẽ đi cùng em. Chị sẽ nói rõ lập trường của mình trước mọi người. Những lời này lập tức khiến không ít bạn học có cảm tình với cô ta. Tôi lại khẽ bật cười, tốt lắm. Ngày mai nhất định phải đến. Vở kịch lớn này cũng đến lúc hạ màn rồi. Tối đó, tôi gửi toàn bộ thông tin mình điều tra được thời gian qua cho cảnh sát. Người mà Đinh Nhã từng nhắc đến thiên kim nhà giàu chính là em gái tôi. Ngay xảy ra chuyện, cô ấy mang bản gốc video đi thương lượng với vài tòa soạn. Không ngờ bị bán đứng, gặp tai họa. Nhưng cô ấy đã sớm sao lưu video đó. Cô ấy còn có chứng cứ khác bất lợi cho nhà họ Thẩm. Người của Thẩm gia luôn ráo riết tìm tài liệu đó. Thậm chí suýt phá nát phòng làm việc của Đinh Nhã. Nhưng họ không biết, tất cả đã nằm trong tay bạn trai của Đinh Nhã. Chính anh ấy kể với tôi. Tôi tôn trọng việc anh chọn giữ im lặng để tự bảo vệ. Nhưng tôi không sợ. Từ lúc được trọng sinh, tôi đã lần theo manh mối từ kiếp trước, tìm kiếm chứng cứ về hành vi trốn thuế, hối lộ và phạm pháp của nhà họ Thẩm. Đế chế Thẩm gia cuối cùng cũng đến lúc sụp đổ. Tại buổi họp báo phim mới, tôi thấy rõ bằng mắt thường. Đạo diễn Quách đã gầy đi một vòng. Nhưng ông ấy vẫn gắng gượng tinh thần an ủi tôi. Quyết đoán nói, chuyện này chúng ta đều rõ cả. Có kẻ muốn ép tôi nhượng bộ bằng thủ đoạn hèn hạ. Tôi nhất định không chấp nhận. Tôi có thể không làm phim nữa. Có thể bị ép rời khỏi giới. Nhưng tuyệt đối không thể dùng người nhà họ Thẩm. Tôi nhìn theo ánh mắt ông ấy. Thấy phu nhân họ Thẩm và Thẩm Tiêu Tiêu đang ngồi ghế VIP. Bà ta rõ ràng đối với con gái ruột khác hẳn với chúng tôi. Ánh mắt trìu mến luôn đặt lên người Thẩm Tiêu Tiêu. Tiêu Tiêu vẫn dùng ánh mắt tò mò nhìn quanh không ngừng. Trước mặt cô ta bày đầy bàn bánh ngọt. Có lúc ăn đến dính cả mặt. Phu nhân họ Thẩm sẽ chủ động đưa tay lau sạch thức ăn trên mặt cô ta. Tôi khẽ ghé sát tai đạo diễn nói, đạo diễn yên tâm. Hôm nay mọi chuyện sẽ được làm sáng tỏ. Kẻ ác cũng sẽ phải chịu trừng phạt. Đạo diễn khựng lại một chút, ngỡ ngàng nhìn tôi. Tôi mỉm cười nháy mắt với ông. Chút nữa ngài sẽ hiểu tất cả. Quả nhiên, khi buổi họp báo chính thức bắt đầu, phóng viên chỉ hỏi vài câu liên quan, liền sốt ruột hướng mũi dùi về phía đạo diễn Quách. Xin ông hãy giải thích về hot search gần đây. Xin hỏi đạo diễn Quách, ông có quen biết Lý Nguyệt từ trước khi chọn vai không? Lý Nguyệt, trên mạng nói em xuất thân từ trại trẻ mồ côi. Xin hỏi điều đó có khiến em có tâm lý phản ứng với người giàu không? Lý Nguyệt, bên ngoài vẫn gọi em là học bá mỹ nữ. Nhưng em liên tiếp vướng vào tai tiếng thế này. Em có gì muốn nói không? Một phóng viên thuộc tập đoàn lớn còn công khai nói. Đạo diễn Quách, ông biết không, sếp của chúng tôi cũng là nhà đầu tư phim này. Ông ấy rất thất vọng về tình hình hiện tại. Ông có cân nhắc thay đổi nữ chính không? Anh ta quay đầu, chỉ vào Thẩm Tiêu Tiêu ăn mặc lộng lẫy ở trung tâm hội trường. Ví dụ cô gái kia, tôi thấy cô ấy cũng rất phù hợp. Nhìn kỹ đường nét còn hơi giống Lý Nguyệt. Lập tức, tất cả ống kính truyền thông đều hướng về phía Thẩm Tiêu Tiêu. Em ấy làm ra vẻ mơ màng vô tội. Đứng dậy nói yếu ớt, xin đừng như vậy. Tôi và Lý Nguyệt là bạn cùng lớp, còn là bạn rất thân. Hôm nay tôi đến đây là để ủng hộ cô ấy đấy. Sau đó, cô ta đột ngột nói như thể bênh vực tôi.
Sao mấy người cứ chăm chăm vào đời tư người ta vậy? Mỗi người đều có quyền theo đuổi cuộc sống mình muốn. Chẳng phải thế sao? Danh nghĩa là bên tôi, nhưng thực chất lại ngầm xác nhận tất cả lời đồn. Đúng như cô ta mong muốn. Nhiều phóng viên lập tức xúm lại phỏng vấn cô ta. Xin hỏi cô Thẩm, cô nói mình là bạn cùng lớp với Lý Nguyệt đúng không? Vậy cô có thể kể cho chúng tôi nghe về con người cô ấy thường ngày không? Chuyện gian lận thi kia rốt cuộc là thật hay giả? Lý Nguyệt có thật sự là học bá không? Đời sống cá nhân của cô ấy thế nào? Có giống như lời đồn trên mạng không? Cô ấy và đạo diễn Quách rốt cuộc là quan hệ gì? Lý Nguyệt, cô ấy. Thẩm Tiêu Tiêu làm bộ muốn nói lại thôi nhìn tôi. Nhăn mặt nói với phóng viên. Dù cô ấy không phải học bá thì cũng đâu liên quan đến mấy người. Thời đại nào rồi? Yêu đương tự do có gì sai sao? Lời này vừa thốt ra. Cả khán phòng xôn xao. Mọi tội danh mơ hồ. Xem như được cô ta gắn hết lên đầu tôi. Cô ta còn kích động la lớn không phải đâu. Các người hỏi như vậy có ý nghĩa gì? Cô ấy mới bao nhiêu tuổi? Các người nhất định phải dồn ép một học sinh đến chết mới chịu à? Các người làm vậy, khác gì kẻ giết người. Lúc này tôi cuối cùng không nhịn được bật cười. Tôi cầm lấy micro từ từ nói đúng vậy. Ở đây quả thực có kẻ giết người. Mà người đó Thẩm Tiêu Tiêu. Cô không quen thuộc sao? Ánh mắt phu nhân họ Thẩm lóe lên. Thẩm Tiêu Tiêu chưa kịp phản ứng. Mắt đảo nhanh liên tục. Cô ta định nói gì đó. Nhưng tôi đã quay sang bên. Nhân viên tôi sắp xếp từ trước. Tôi có một đoạn video muốn chiếu cho mọi người. Tôi hiểu các phóng viên luôn bận rộn chạy KPI. Nên hôm nay, tôi sẽ giúp mọi người gom đủ thành tích trong một lần. Cùng lúc đó, dòng chữ họp báo phim mới trên màn hình dần biến mất. Giây sau, một đoạn video hiện lên rõ nét. Chính là đoạn hôm em gái tôi chỉ mặc áo 2 giây. Tới gõ cửa phòng đạo diễn Quách. Đạo diễn Quách, Lý Nguyệt đã cho ông lợi lộc gì? Ông thích kiểu nhỏ tuổi đúng không? Vậy nhìn em thử xem. Em trẻ trung, có sức sống hơn cô ta. Xin cô tự trọng. Đạo diễn Quách tức giận định đóng cửa. Nhưng bị em gái tôi chặn lại. Thẩm Tiêu Tiêu, cô còn nhỏ tuổi mà. Sao có thể làm chuyện đáng xấu hổ thế này? Còn nữa tôi nói cho cô biết. Tôi chưa bao giờ cân nhắc những kẻ dùng thủ đoạn bẩn thỉu. Kể cả cha mẹ cô cũng thế. Về nói họ đừng mơ tưởng. Đừng áp dụng mánh khóe ép buộc này lên tôi. Video vừa phát xong. Cả hội trường nổ tung. Phu nhân họ Thẩm đứng phát dậy. Muốn ra lệnh tắt màn hình. Nhưng đã bị người tôi sắp xếp giữ lại. Chính là muốn để bà ta tận mắt. Mà bất lực nhìn mọi chuyện diễn ra. Tôi nghe thấy có người thì thầm. Chẳng lẽ bọn mình bị lợi dụng? Hiểu nhầm đạo diễn Quách rồi. Mắt đạo diễn Quách đỏ hoe. Ông quay đi, lặng lẽ tháo kính dùng mu bàn tay lau. Mà video vẫn tiếp tục. Tiếp theo là đoạn ghi hình ở trụ sở tập đoàn Thẩm thị. Quách Lan cái đồ khốn đó không biết điều. Tổng giám đốc Thẩm tức giận đập vỡ tách trà. Phu nhân họ Thẩm cười nhẹ nhàng nói người không chịu hợp tác với ta. Cứ theo lệ cũ mà xử lý. Còn con nhỏ Lý Nguyệt đó, ta đã sắp xếp ổn thỏa rồi. Chẳng mấy chốc tin gian lận thi của nó sẽ tràn ngập mạng. Tiếp theo, ta sẽ khiến nó và Quách Lan thân bại danh liệt. Nhưng vẫn chưa hết. Từng luồng đèn flash rọi sáng màn hình như máu. Tôi cầm micro lớn tiếng nói tiếp theo. Mời mọi người cùng xem. Chân tướng kẻ sát nhân mà tôi vừa nhắc đến là ai? Màn hình hiện lên đoạn nghi. Là đoạn chat giữa phu nhân họ Thẩm và ông Thẩm. Nội dung là: gần đây có một phóng viên cứ gây phiền toái cho chúng ta. Tên này khó xử lý. Cho tiền cũng vô dụng. Cô ta cuối cùng không nhịn được hét lớn. Lý Nguyệt. Phu nhân họ Thẩm run rẩy chỉ tay vào tôi quát. Chỉ vì Tiêu Tiêu có thể thay vai nữ chính của cháu. Cháu phải bịa đặt như vậy sao? Mấy đoạn video và tin nhắn này ở đâu ra? Cháu biết làm vậy là phạm pháp không? Tôi sẽ mời luật sư. Tôi sẽ báo cảnh sát. Tôi cười nhạt báo cảnh sát à? Tôi đã thay cô báo cảnh sát rồi. Tôi mỉm cười bước xuống sân khấu, tiến đến trước mặt bà ta. Phu nhân họ Thẩm run rẩy dưới ánh mắt tôi. Thẩm Tiêu Tiêu muốn bước tới gần tôi, nhưng bị trợ lý của đạo diễn Quách kéo ra. Nhiều năm sau, lại gần đôi mắt ấy như vậy. Cảm xúc trong lòng tôi thật khó tả. Người từng nắm tay tôi dẫn về nhà là bà ta. Người tiêm thuốc cướp đi mạng sống tôi cũng là bà ta. Tôi từng dốc sức phấn đấu. Dù sốt cao vẫn truyền nước để quay phim. Chỉ vì không muốn bà ta thất vọng. Tôi thực sự từng xem bà ta là mẹ. Là người quan trọng nhất đời mình. Ngày đoạt giải ảnh hậu, tôi bất chấp tất cả chạy về nhà. Muốn cùng bà chia sẻ niềm vui này. Nhưng tôi không ngờ. Bà ta lại chọn chấm dứt tất cả vào ngày hôm đó. Cảnh sát đang trên đường đến. Bà nói xem, họ nên điều tra vụ giết phóng viên Đinh Nhã trước. Hay điều tra việc nuôi nhóm người.
thực hiện thí nghiệm phi pháp về cơ thể người. Phu nhân họ Thẩm trợn tròn mắt nhìn tôi. Nỗi sợ khiến bà ta không thể thở nổi. Tôi mỉm cười vỗ vai bà ta. Tôi tin ông trời có mắt. Còn bà, lúc làm những chuyện đó, có từng lo sợ phút giây nào không? Lý Nguyệt, đồ xúc sinh này. Phu nhân họ Thẩm nghiến răng nói. Tại sao cô phải làm thế này? Tôi thật hối hận vì không chú ý đến cô sớm hơn. Tôi cứ nghĩ cô chỉ là kẻ vô dụng. Không ngờ cô lại tâm cơ đến mức này. Bà ta nhìn tôi trừng trừng. Lớp mặt nạ hoàn hảo ngày nào, cuối cùng cũng rạn nứt, lộ ra nội tâm mục nát, dơ bẩn bên trong. Tôi đúng là từng vô dụng thật. Nhưng đáng tiếc, tôi từ từ cúi xuống, ghé sát tai bà ta nói kiếp trước. Chính bà đã từng dạy tôi tất cả những điều này. Mẹ yêu quý của tôi. Cuối ngày hôm đó, cảnh sát đến. Phu nhân họ Thẩm và Thẩm Tiêu Tiêu bị còng tay đưa đi. Thân bại danh liệt. Thẩm Tiêu Tiêu không nhịn được bật khóc thảm thiết. Phu nhân họ Thẩm như mất hồn, ngơ ngác quay lại nhìn tôi. Tôi vẫy tay, ân cần nhắc nhở. Tôi biết với bà, tình thân là quan trọng nhất. Yên tâm đi, ông Thẩm đã chờ sẵn trong tù rồi. Cả nhà ba người sớm được đoàn tụ thôi. Sau đó, cảnh sát phát hiện một thi thể nữ phân hủy nặng dưới tầng hầm nhà họ Thẩm. Qua thẩm vấn, tất cả sự thật được phơi bày. Tội ác của nhà họ Thẩm bị đưa ra ánh sáng. Từng người đều phải nhận lấy hình phạt thích đáng. Tôi từ chối lời đề nghị của đạo diễn Quách. Tặng biệt thự làm quà cảm ơn. Tôi vẫn quay lại trại trẻ mồ côi. Tôi ngẩng đầu lên, nhìn thấy cô ta đắc ý bước đến trước mặt tôi. Nói ra lời chỉ có hai chúng tôi hiểu. Cô ta đang thu dọn đồ đạc. Một cô bé định giúp, nhưng bị cô ta hung dữ trừng mắt quát. Tránh ra, đừng chạm vào tay bẩn của mày. Tao sắp thành minh tinh rồi. Mày cũng xứng nói chuyện với tao sao? Lời nói thì dành cho cô bé, nhưng ánh mắt lại nhìn tôi từ đầu đến cuối. Từ hôm nay trở đi, tao sẽ không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào nữa. Rất nhanh thôi, tao và mày sẽ khác biệt hoàn toàn. Em gái tôi định nhân cơ hội tái sinh để đi trước một bước. Nhưng tôi nghĩ, ông trời cho chúng ta cơ hội làm lại. Ban cho điều kiện và năng lực vượt trội. Không phải để đạp lên những người kém may mắn hơn, mà là để giúp đỡ họ. Tôi kéo cô bé ra, xoa đầu em ấy, đừng nghe cô ta nói. Hãy học hành chăm chỉ. Chị hứa với em, tương lai em nhất định sẽ trở thành một bác sĩ vô cùng xuất sắc. Là một bác sĩ có tay nghề cao, có lòng nhân từ, biết vì những người yếu thế mà lên tiếng. Cô bé bác sĩ lặp lại hai từ ấy. Mặt mơ hồ hỏi em có thể sao. Nhưng tuần trước cô giáo còn mời phụ huynh, nói em là loại người không có tương lai. Em có thể. Tôi dịu dàng cúi xuống nhìn thẳng vào mắt em. Tin chị đi. Chị cũng tuyệt đối tin em. Câu chuyện cũ đã kết thúc. Một chương mới sắp bắt đầu. Và đó sẽ là một cuộc đời mới thật rực rỡ. Nhưng thì ra, ông trời vẫn chưa ngoảnh mặt làm ngơ. Một lần trọng sinh, không phải để trả thù, mà là để đòi lại công bằng cho chính tôi, cho cả những người từng bị trà đạp. Phu nhân họ Thẩm, Thẩm Tiêu Tiêu và những kẻ đứng sau nhà họ Thẩm đều đã phải trả giá. Cái giá của sự tàn nhẫn, của những âm mưu che giấu bằng vẻ ngoài giả tạo. Tôi không chọn sống trong ánh đèn sân khấu, cũng không chọn tiếp tục làm minh tinh như kiếp trước. Thay vào đó, tôi quay lại nơi mình bắt đầu trại trẻ mồ côi. Ở đây, tôi muốn trở thành một người truyền cảm hứng, để những đứa trẻ từng bị xem thường cũng có thể tin rằng chúng xứng đáng với một tương lai rực rỡ. Cuộc đời tôi từ nạn nhân đến kẻ đứng dậy không phải để hận thù, mà là để chứng minh rằng dù có bị chôn vùi bao nhiêu lần đi nữa, hạt giống cũng có thể nảy mầm. Và lần này, tôi sẽ nở rộ bằng chính ánh sáng của mình. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.